Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh mặn với bột nếp nè. Ăn dẻo dẻo thơm phức Và cách pha bột này thì mình để 2 ngày, bánh vẫn dẻo mềm ngon lắm, không có bị ngán nữa. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện món ngon này nha. Ở đây là mình có một củ khoai tây nè. Củ này là khi mà nó chưa chín là khoảng 200 gram Các bạn có thể hấp chín hoặc là mình luộc cho nó chín. Mình nghiền cho cái phần khoai nó mịn ra. Trong lúc nó còn nóng vậy nè, các bạn nghiền thì nó dễ lắm. Mình tán vậy là nó mịn nè. Khoai tây hay là khoai lang gì cũng được ha, mình dùng củ cho nó mịn. Xong thì mình pha với bột, thì bột nếp của mình nó sẽ dẻo và nó mềm. Rồi các bạn cho vào đây thêm chút xíu muối nữa. Mình dùng cái loại bột nếp Thái này. Bột này thì pha vào trong bánh mình thấy để nguội nó vẫn dẻo Rồi các bạn cho vào đây khoảng 2 chén bột là 300 gram nha. Trộn đều lên. Mình pha vào đây 200 ml nước ấm. Nước ấm thôi, không có cần phải nước sôi đâu, cho nên bột nó nhanh nở ra đó. Thì ở trong kênh mình có bán thêm các sản phẩm như là bột làm bánh hoặc là những cái đồ dùng nhà bếp Các bạn có thể mua thêm ủng hộ mình nha. Nếu mà nước nguội thì nó lâu nở, còn pha nước ấm thì nó mềm và bột nó cũng nhanh nở hơn. 200 ml nhưng mà các bạn cho vào từ từ nha. Sau đó thì bây giờ mình nhồi nó lại, nhồi cho nó dẻo mịn. Nếu mà có lỡ hơi khô thì các bạn thêm chút nước. Còn có lỡ mà nó hơi nhão mềm thì mình cho thêm chút xíu bột nếp khô nữa. Cà rốt thì mình dùng khoảng nửa củ thôi ha. Mình lấy sắc ra nhỏ nhỏ. Các bạn sắc lát hoặc là mình bào mỏng cũng được nữa. Cho vào trong nhân luôn. Cà rốt thì nó ngọt và nó có cái màu sắc bắt mắt. Mình sắc sợi ra, sau đó thì mình sẽ sắc lại hạt lựu cho nó đều. Ít thôi, đừng có nhiều quá nó cũng dư. Ở đây là mình có vài cái bẹ cải thảo nè. Thì tùy thích nha, các bạn có thể dùng loại rau nào cũng được. Củ sắn hay là bắp cải, cải thảo. Hoặc là mình dùng cà rốt, củ cải trắng cũng ngon luôn. Mình sẽ sắc ra cho nó nhỏ nhỏ đều đều. Trong những cái lần trước thì mình đã dùng củ sắn rồi, hôm nay thì mình đổi cái cải thảo cho nó lạ miệng. Sắc xong thì các bạn băm sơ sơ lại ha, cho nó đều đều với phần cà rốt Tiếp theo là mình có 2 muỗng canh tôm khô ngâm nước. Bên đây là mình có khoảng 200 gram thịt nạc xay. Mình cho vào đây khoảng 2 muỗng canh dầu, rồi các bạn phi thơm hành tím và tỏi hồi nãy mình băm ra. Phi cho nó dậy cái mùi lên. Sau đó thì cho thịt vô mình xào ha. Thịt này mình dùng cái loại thịt nạc dăm nè, cho nó mềm có mỡ nạc ăn nó ngon hơn. Hay còn gọi là thịt vai heo chứ các bạn đừng có dùng nạc lưng là nó hơi khô. Mình xào sơ qua thì phần thịt nó săn và nó rời ra vậy nè. Bây giờ sẽ cho tiếp cà rốt và bắp cải vô luôn ha. Mình cho hết vô lượt, xào với lửa lớn cho nó đừng có bị ra nước. Cho cái phần tôm khô vô luôn. Có tôm khô thì phần nhân nó sẽ thơm và nó ngọt Còn ngoài ra các bạn dùng tép mình lột mình băm cũng ngon. Nêm vào trong đây muỗng canh dầu hào, muỗng canh đường, cùng với muỗng cà phê hạt nêm, thêm chút xíu tiêu nữa. Rồi xóc đều lên nữa, vậy là được rồi. Các bạn không cần phải xào kỹ quá nha, tại vì bánh của mình chút mình còn hấp thì phần nhân nó cũng chín thêm. Rồi bây giờ là sẽ tắt bếp. Quay trở lại cái phần bột, cho vào trong đây chút dầu ăn. Mình nó thoa vào trong cái tay luôn. Bột của mình nó làm rất là dẻo mềm, không có bị khô đâu. Bột vậy là ra cái bánh nó dẻo ngon nè. Còn phần nhân thì mình cho nó qua cái rây để cho nó đừng có bị ướt nước. Thì cho vào bánh không có bị nhão. Mỗi một cái bánh thì mình dùng 2 lượng bột và 1 lượng nhân. Cho vào rồi các bạn túm đều ha. Nhớ là phủ một chút xíu dầu ăn cái mình lăn nó vậy nè. Thì cái bánh nó tròn và nó bóng nữa. Cuối cùng là mình lót ở bên dưới cái miếng giấy hoặc là cái lá chuối, các bạn cắt nhỏ ra cũng được. Làm tương tự những cái phần bánh còn lại. Cứ 2 lượng bột 1 lượng nhân là bánh nó vừa ăn
Nếu mà thích bánh lớn thì mình cho cái phần gấp đôi lượng bột và nhân lên. Còn thích bánh nhỏ nhỏ gọn gọn thì các bạn làm nhỏ thôi. Mình hấp nó cũng nhanh chín nữa, mà ăn nó cũng không có bị ngán. Làm gọn gọn mình thích hơn á. Bánh ít trần hay là bánh nếp nhân mặn, đơn giản mà thấy ăn rất là ngon. Làm xong thì chất qua bên cái xưởng hấp luôn. Tổng cộng là mình làm được bao nhiêu đây bánh nè. Thì bánh này mình sẽ hấp 15 phút với lửa nhỏ. Trong thời gian hấp các bạn cũng có thể xả hơi nước để cho bánh nó không có bị nở phình. Bánh nó chín nè, thấy cái lớp bột nó trong vậy nè. Lấy bánh ra. Bánh nếp nhân mặn này thì các bạn có thể ăn kèm với nước mắm chua ngọt cũng ngon. Hoặc là mình ăn không cầm nguyên cái ăn vậy cũng ngon luôn, không có bị ngán đâu. Nếu mà ăn cùng với nước mắm thì có thêm chút xíu rau thơm. Hoặc là để tăng thêm cái hương vị thì cho một chút giá trụng nữa. Bánh ít trần, nhỏ gọn, đơn giản, nhưng mà mình làm theo kiểu này có nhiều rau củ ăn nó chống ngán. Cách pha bột này của mình là bảo đảm luôn, bánh các bạn để 2 ngày ăn vẫn ngon nha. Những cái bánh tròn trịa nè, mình làm nhỏ nhỏ gọn nhìn cũng dễ thương nữa. Tôm khô thì các bạn có thể trang trí lên trên cái mặt bánh cho nó đẹp mắt, hoặc là khỏi cũng không sao, tại vì ở trong nhân mình đã cho nó đều trỏng rồi. Nhìn quá trời hấp dẫn luôn. Bây giờ sẽ cho ra dĩa nè. Cầm ăn không chắc ăn hơi 5 cái. Cho ra dĩa các bạn có thể ăn thêm nước mắm chua ngọt nha, ăn cho nó đừng có ngán. Bữa nào mà lười nấu cơm cứ làm sẵn món bánh vậy nè, làm một mâm bánh, khi cứ đói cái lấy ăn, khỏi cần ăn cơm, khỏi cần phải làm đồ ăn luôn. Mà cả nhà ai cũng thích nha. Đặc biệt là người lớn và trẻ nhỏ gì cái bánh mặn mặn vậy nè đều rất là thích ăn luôn. Bột thì mềm mại, mình làm cái phần nhân và bột nó đều nhau thì thấy cái bánh của mình nó bắt mắt hơn. Bên trong có thêm tôm khô và thịt nhìn cả cảm giác hấp dẫn con mắt rồi. Thì mình ăn nó cũng ngon miệng. Bây giờ mời các bạn cùng thưởng thức món bánh nếp nhân mặn cùng với mình. Bột mềm dẻo, vị đậm đà, có thêm chút nước mắm, ăn nó chua chua cay cay ngọt ngọt đầy đủ hương vị luôn. Và món bánh này ăn không vẫn ngon, vì mình đã nêm cho nó vừa ăn rồi Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu như chưa đăng ký thì vui lòng đăng ký ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 nữa nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.